Xin chào các bạn, chúng ta tiếp tục cho series video Tripeak. Trong video này chúng ta sẽ tạo một cột bao gồm 3 hàng cho các con bài. Và chúng ta có 3 cột như vậy nên game mới có tên là Tripeak. Và các bạn đừng quên bấm đăng ký cho kênh của mình nha. Trước tiên ta tạo một thư mục với tên là Manager. Bên trong thư mục này chứa các tệp quản lý logic của game. Class Setup Manager thừa kế các thuộc tính của NSObject. Bên trong nó tôi gọi biến scene từ class GameScene. Biến này dùng để truy cập vào GameScene lấy các giá trị khi chúng ta cần. Phương thức readDate được sử dụng để tạo một mảng các quân bài. Bên trong nó ta gọi một vòng lặp các giá trị từ enum cashill và gọi thêm một vòng lặp lấy các giá trị bên trong karen. Mục đích của việc này là lấy các quân bài trong một bộ bài ra và cuối cùng ta thêm chúng vào bên trong mảng model. Phương thức getRandomKha được dùng để tạo ngẫu nhiên các con bài khi ta bắt đầu game. Chúng ta sử dụng thuộc tính random. Thông qua mảng model chúng ta sẽ tạo ngẫu nhiên các giá trị bên trong mảng đó. Phương thức readKha trả về class Kha đi kèm hai thuộc tính là XY. Hai thuộc tính này là vị trí mà chúng ta sẽ chỉ định cho các con bài. Trước tiên ta sẽ lấy ngẫu nhiên các con bài từ phương thức getRandomKha, đặt vị trí cho nó và thêm nó vào bên trong cảnh. Phương thức setup Tripeak dùng để đặt vị trí các con bài theo vị trí mà ta chỉ định. Bây giờ chúng ta thử lấy ngẫu nhiên một con bài và đặt ở giữa màn hình từ các phương thức mà ta đã khởi tạo. Trong tệp GameScene.script chúng ta sẽ thay thế biến Kha thành biến Game Setup Manager và khởi tạo nó bên trong Setup Node. Như các bạn đã thấy, quân bài của chúng ta vừa thêm vào màn hình, có vị trí X nằm giữa màn hình, vị trí Y nằm ở trên cùng của màn hình và trừ cho 80 điểm. Nhưng vị trí đó vẫn còn nằm ra lệch ngoài màn hình. Rồi, các bạn còn nhớ biến size mà chúng ta đã khởi tạo bên trong class Kha ở phần trước. Bây giờ chúng ta sẽ lấy nó ra sử dụng. Và chúng ta có vị trí mới cho quân bài đầu tiên.
Phương thức setup bit layout được sử dụng để tạo các hàng cho mỗi cột, và chúng ta có 3 hàng trên mỗi cột. Hàng đầu tiên có một quân bài, hàng thứ hai có 2 quân bài bao gồm bên trái và bên phải, hàng thứ ba có 3 quân bài bao gồm bên trái, phải và ở giữa.